Người tu giỏi là luôn luôn có chủ quyền, thực sự có mặt và biết những cái gì đang xảy ra, và trước hết là biết những cái cảm thọ đang xảy ra. Cũng như là khi tu mình phải để ý tới hình hài, rồi mình phải để ý tới những tâm hành khác, và mình phải để ý tới các pháp, thân thọ tâm pháp. Nhưng mà thọ là một trong những cái đối tượng lớn. Vậy cho nên trong kinh nói là người tu là phải quán niệm cảm thọ trong cảm thọ, phải có mặt đó để nhận diện những cảm thọ nó đang xảy ra, và để mà xử lý những cảm thọ đó. Nếu là cảm thọ dễ chịu thì mình biết cách xử lý nó. Đây là cảm thọ dễ chịu. Cảm thọ dễ chịu này nó có tính cách nuôi dưỡng và trị liệu mình hay không? Mà nếu mình thấy được rằng cái cảm thọ này nó có khả năng nuôi dưỡng và trị liệu thì mình an tâm, mình thừa hưởng cảm thọ đó. Ví dụ như mình đi từng bước thanh thản mà mình thở không khí trong lành, thì cảm thọ dễ chịu đó nó có độc hại gì đâu, và mình an tâm, mình thừa hưởng cái cảm thọ dễ chịu đó. Nhưng khi mình đang uống rượu, đang hút thuốc có cảm thọ dễ chịu, thì mình cũng nhận diện đây là cảm thọ dễ chịu. Cảm thọ khi mà sử dụng xì ke ma túy nó cũng dễ chịu lắm, nó lân lân thoát tục lắm. Nhưng mà nếu mình thực sự có mặt thì mình nói rằng đây là cảm thọ dễ chịu, nhưng mà đằng sau nó chứa chất những cái yếu tố độc hại. Và chính cái cảm thọ dễ chịu này sau này sẽ mang tới những cảm thọ bức xúc, khó chịu, dằn vặt, tuyệt vọng. Cho nên cái cảm thọ dễ chịu này không có lành mạnh đối với mình, không có tốt đối với mình. Và nhờ cái tự giác đó mà mình buông bỏ được cái cảm thọ kia. Thành ra cảm thọ dễ chịu nó có hai loại. Một cái loại lành mạnh, không đưa tới những cái khổ đau cho tương lai. Và những cái cảm thọ dễ chịu nhưng mà không lành mạnh, nó sẽ đưa lại những cái bức xúc, khổ đau, hối tiếc trong tương lai. Thì mình không có an tâm được. Mình đằng sau cái cảm thọ đó nó có cái sự lo lắng, có sự sợ hãi. Và chính cái sự lo lắng sợ hãi đó với là cái ý thức tự giác của mình, nó có đủ sức giúp cho mình buông bỏ cái cảm thọ đó để đi tìm một cái cảm thọ dễ chịu, lành mạnh hơn. Lỡ có một cái cảm thọ khó chịu nó phát sinh trong khi đi từ cư xá ra thiên đường, tự nhiên có một cảm thọ khó chịu phát sinh, mình bức rứt, mình xốn xang, mình lo lắng, mình bực bội. Mà nếu mình có mặt thì mình nói chết rồi, tại sao có cái cảm thọ khó chịu này? Và mình nhận diện được cảm thọ khó chịu đó. Và khi mình nhận diện được cảm thọ đó thì đồng thời mình cũng tìm ra được cái gốc nguồn của cảm thọ đó. Tức là tâm mình nó đi tìm, nó truy cập những cái tài liệu trong quá khứ, hoặc là nó đồng chạm tới cái sự lo lắng, sợ hãi về tương lai. Cho nên mình đánh mất mình, và tâm mình đang bị áp giải
áp giải đi bởi một cái cảm thọ lo lắng, buồn phiền, khó chịu. Và nếu mình thực sự có mặt thì mình nói chà uổng quá. Đi từ cư xá ra thiền đường, trời mát như vậy, đẹp như vậy, hoa nở, chim hót mùa xuân như vậy, mà mình không có mặt, mà mình cứ để cho cái cảm thọ lo lắng, sợ hãi, buồn phiền này nắm bắt mình, thì quả thật là mình hơi dài, là mình chưa có đủ tự do. Và có tự do mới có hạnh phúc. Không có tự do thì không có hạnh phúc. Và ngay cái ý thức đó, cái sự thức tỉnh đó, nó có thể đem lại tự do của mình. Mình buông bỏ cái lo lắng bực bội đó, mình nói dài quá, buông ra, rồi trở về giây phút hiện tại và tiếp xúc được những cái mầu nhiệm. Mình đang ở với thầy, với sư huynh, với sư đệ, sư muội, sư tỷ. Mình đang ở với các bạn có cơ hội tu học, mùa xuân đang tới, trăm hoa đang đua nở, mà tự giam mình trong cái cảm thọ lo lắng buồn khổ này thì thật là quá dở, quá dài. Thì đó là một cái giác ngộ rồi. Đó đã là một cái sự giác ngộ rồi. Rồi khi mà có giác thì tự nhiên mình buông ra được và mình trở về được với là cái hạnh phúc mà mình xứng đáng để được hưởng. Thì cái cảm giác, cái cảm thọ khó chịu đó, mình nhận diện nó, mình ôm ấp nó, mình nhìn sâu vào nó, mình thấy được gốc rễ của nó, và do đó mình buông bỏ được nó. Cho nên quán niệm cảm thọ trong cảm thọ là một trong 4 cái phương pháp thực tập mà Bụt đã dạy trong kinh Niệm xứ. Có những người trong chúng ta bước thảnh thơi và hưởng được những cái cảm thọ thanh thoát, dễ chịu. Tại vì những người đó ít nhiều cũng có được tự do, một ít tự do. Không có bị ràng buộc bởi những đau thương của quá khứ, lo lắng cho tương lai. Những người đó tương đối nó có tự do. Và vì có một chút cái tự do, cho nên bước đi từ cái cư xá chúng ta lên thiền đường, chúng ta đã hưởng được nhiều hạnh phúc hơn. Có tự do, thành ra mình có thể tiếp xúc được với những cái gì tươi mát, lành mạnh, đẹp đẽ nó đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Những cái đó có rất là nhiều ở trong ta và xung quanh ta. Và khi mà tiếp xúc được với những cái gì tươi mát, lành mạnh, nuôi dưỡng, thì tự nhiên mình cảm thấy thư thái, dễ chịu trong thân cũng như trong tâm. Và mỗi bước chân như vậy, nếu mà có niệm và có định, thì mình tiếp xúc càng sâu. Và tiếp xúc càng sâu thì cái hạnh phúc nó càng lớn. Và khi mình đi từ cái cư xá của mình ra thiền đường, đó là mình đang tu. Đâu có phải tới thiền đường mới tu. Trên con đường tới thiền đường là đang tu. Và đang tu thì đang có hạnh phúc. Và từ cư xá của mình lên tới thiền đường có thể có hàng ngàn cảm thọ. Và nếu mà mình thực sự có mặt thì mình nhận diện được những cảm thọ đó. Khi mà những cảm thọ đó là những cảm thọ dễ chịu, nhẹ nhàng, thì mình thấy vui quá. Mà lỡ có một cái cảm thọ hơi nặng nề, hơi bức xúc, thì tại vì mình có mặt đó thì mình cũng nói có một cái cảm thọ nặng nề, bức xúc, uổng quá. Trời mùa xuân đẹp như vậy mà để cho một cảm thọ nặng nề, bức xúc như tới thì hơi uổng. Rồi mình nói tại sao vậy? Tại sao mà có cái cảm thọ nặng nề, bức xúc ra? Thì mình tìm ra tại cái tâm mình nó đang truy cập
những cái hình ảnh của quá khứ, hay là cái tâm mình nó đang truy cập những cái lo lắng trong tương lai. Vì vậy cho nên nó có cái cảm thọ bức xúc nặng nề kia, thì nó uổng quá. Tại sao trong hiện tại có những cái tươi mát, có những cái lành mạnh, có những cái màu giống như vậy mà mình không có tiếp xúc, mà tâm mình lại đi truy cập những cái tài liệu trong quá khứ, tài liệu trong tương lai làm chi để cho khổ như vậy. Rồi tự nhiên mình mỉm cười và mình lấy lại được cái tự do. Và lấy lại được cái tự do thì tự nhiên nó có an lạc, nó có hạnh phúc.